Các bạn nhỏ sẽ được học những gì tại lớp học tiếng Anh thông minh của ICANKid? Bố mẹ hãy cùng theo chân con tìm hiểu nhé! ICANKid mang đến lớp học tiếng Anh quốc tế ngay trong mái trường quen thuộc của con, với các giáo viên bản xứ dày dặn kinh nghiệm. Vì vậy, từ nay các bố mẹ không cần lo là các con sẽ không theo kịp các bạn trên thành phố nữa. Vì giờ đây các con đã dám nói, dám thể hiện, dám tự tin. Nhờ vào môi trường giàu tương tác, các con sẽ được luyện nói, luyện phát âm chuẩn như người bản xứ. Ok, lần này mình kết hợp với vỗ tay nha. Thế nào? Hãy xin nhau. Let's start together when chatting.